Chú chó lang thang Mickey gần đây gặp phải một chuyện phiền phức. Vốn dĩ nó và bạn của nó Lala đang sống một cuộc sống lang thang bình yên, nhưng gần đây, một con chó tên A Hoàng đột nhiên xông vào thế giới của chúng. A Hoàng không phải là một con chó lang thang, nó được mặc những bộ quần áo đẹp mỗi ngày, cũng không cần phải ở ngoài đường như chúng. Có một lần Mickey đi ngang qua cửa nhà của A Hoàng. A Hoàng đã bày tỏ lòng ái mộ với Mickey. Hơn nữa là, ngôi nhà của A Hoàng lại là một căn phòng 2 phòng sang trọng, và có rất nhiều đồ ăn nhẹ trong phòng khách. Lớn lên là một con chó lang thang, Mickey bắt đầu lung lay. Nó nghĩ đó là cuộc sống mà nó muốn, mà A Hoàng trông rất đẹp mắt, vì vậy nó bắt đầu bí mật hẹn hò với A Hoàng. Bỏ qua chuyện nó đã có bạn trai, nhưng giấy không giữ được lừa. Lala đứng từ xa, nhìn thấy bạn gái của nó hẹn hò với một con chó nhỏ trong công viên. Nó tức giận và nhanh chóng chạy qua. May mắn là có người đến kịp lúc tách chúng ra. Lala không thể tin được, bạn gái của nó thực sự thích một con chó vàng. Lala không muốn tiếp nhận liền chạy tới chất vấn Mickey, mà Mickey đã đi thẳng đến chỗ A Hoàng. Rồi nó đứng trước mặt Lala, bắt đầu hẹn hò với A Hoàng. Bị bỏ lại, Lala không thể tin vào mắt mình. Chuyện quái gì đang xảy ra vậy? Nhìn thấy A Hoàng muốn bắt nạt bạn gái, Lala vội vã lao lên phía trước để ngăn chặn. Mickey đi theo Lala vài bước, lại đột nhiên đứng lại. Nó đang rất bối rối. Một bên là A Hoàng giàu có không lo ăn mặc, một bên là một con chó lang thang. Nó nhìn vào chính mình trong gương và đưa ra lựa chọn. Lala vội vã đuổi theo. Không có nơi nào để trút giận, nó lao tới và bắt đầu cắn A Hoàng. A Hoàng không phải là đối thủ của nó. Chủ nhân của A Hoàng kiểm tra vết thương cho nó. Mickey cũng mau chóng tiến lên kiểm tra. Để chào đón sự xuất hiện của Mickey, chủ nhân của A Hoàng đã dọn dẹp lại tổ chó của chúng. Và trang trí lại. Lợn có thực sự thông minh hơn chó. Trong nhà người đàn ông này nuôi tổng cộng 2 con thú cưng. Một con là con lợn tên Bonan, con còn lại là con chó trắng này. Bởi vì nó ghen tị con lợn thông minh hơn nó, nên thường xuyên trả thù bằng cách cắn, không có khả năng tấn công. Con lợn như một con cừu non bị đuổi đánh. Chủ nhân thấy vậy liền nhanh chóng ôm nó đi, cầm theo cả đồ chơi đi vào phòng ngủ. Con chó trắng dường như đã thắng con lợn, nhưng lại đau khổ vì mất đi chủ nhân. Ông chủ nói, lợn con vừa tròn 3 tháng tuổi, nhưng nó rất thông minh. Bây giờ nó có thể dễ dàng hoàn thành động tác bái lạy, bắt tay với mọi người giống như một con chó con, dựa theo khẩu lệnh xoay vòng tại chỗ và một loạt các động tác khác. Ông chủ nói ngoài ra, nó còn biết tìm đồ theo khẩu lệnh. Ông chủ lấy một con lợn bông và một con chó bông, đặt xuống sàn, cùng với khẩu lệnh của chủ nhân. Con lợn đi qua cụm mũi với con chó bông, trả lời đúng. Ngay sau đó chủ nhân lại hô khẩu lệnh là lợn bông. Nó liền quay đầu đi thẳng về phía bên kia. Đừng xem thường hành động đơn giản này. Ông chủ gọi con chó ngu ngốc của anh tới, chỉ tay về hướng con lợn bông ra lệnh. Nó hoàn toàn không hiểu, chỉ biết ngây ngốc nhìn chủ nhân. Sau đó chủ nhân lại đem chuông đến, lợn con chạy tới ấn một cái, nó sẽ được ăn, như một phần thưởng. Con chó trắng quay lại và ngửi, thậm chí nó còn không biết ấn chuông. IQ hoàn toàn bị áp đảo. Khi lợn con biết rằng ấn chuông sẽ có thưởng, nó bắt đầu ấn chuông một cách điên cuồng, đồng thời cũng được ăn rất nhiều đồ ăn vặt, làm con chó ngu ngốc này phát điên lên. Ngay sau đó chủ nhân lại mang đến một món đồ chơi mới. Con chó trắng nhìn thấy, thô lỗ đẩy lợn con sang một bên, dùng chân để chơi đùa. Chó trắng chỉ mải mê chơi, mà kệ thức ăn rơi ra, tất cả đều bị lợn con lén lút ăn hết. Không ngờ nó lại là một tên trộm. Chủ nhân muốn kiểm tra IQ của chúng, nên đã mời chuyên gia đến. Lợn con biểu diễn các kỹ năng đã học được trước mặt anh ấy. Chuyên gia sau khi nhìn thấy đã bị sốc. Lợn con vừa tròn 3 tháng tuổi mà đã học được nhiều trò như vậy, chứng tỏ nó rất thông minh, ngay cả một con chó trưởng thành vài tuổi cũng không làm được. Tiếp theo chuyên gia mang đến một số hàng rào sắt.
tạo thành một mê cung, đem đồ chơi và đồ ăn vặt đặt vào góc trong cùng. Đầu tiên, để con chó này thử nghiệm, chỉ thấy nó nằm rạp trên đất ngửi ngửi, không ngừng dùng móng vuốt nhỏ kéo hàng rào sắt, nhưng cũng không vào được. Chuyên gia nói rằng nó hoàn toàn không có khả năng giải quyết vấn đề, chỉ biết ngồi dưới đất chờ đợi. Con chó trắng như hiểu ra, bắt đầu chửi bới chuyên gia. Sau đó là con lợn 3 tháng tuổi này, nó chậm rãi đi tới chỗ thức ăn, ngửi mùi thức ăn và suy nghĩ một lúc, sau đó quay đầu đi về phía lối vào, ăn được thức ăn bên trong một cách dễ dàng. Toàn bộ quá trình chỉ mất nửa phút, khiến chuyên gia sửng sốt, xem ra chỉ số IQ của lợn con cao hơn chó rất nhiều. Đến nhà cướp con của người ta, còn cắn người ta tơi bời. Bạn đã bao giờ thấy con chó nào vô lại như vậy chưa? Con chó cướp con của người khác này tên là Lala. Con bị cướp tên là Alan. Cách đây 1 tuần, Alan sinh được một đàn chó con. Nó bị thương ở trán, bởi vì kẻ đã cướp con của nó, bởi vì đánh không lại đối phương, nên bị đuổi ra ngoài. Trên mặt vẫn còn vết máu. Nó nhìn những đứa con từ xa, đau lòng bất lực. Sau khi bà cụ thấy thế, đã đuổi con chó cái kia ra khỏi ổ, đưa Alan về ổ. Những chú chó con nhìn thấy mẹ đến, gào lên đòi bú sữa. Chúng ôm đàn con trong lòng và cho con bú. Ngay lúc này, tình địch của nó, Lala, lại tìm đến rồi. Nó lao vào ổ của Alan. Nó không muốn làm hại đàn chó con, nó chỉ muốn chiếm đàn chó con làm của riêng mình. Alan tội nghiệp một lần nữa bị đuổi ra ngoài. Alan quay đầu nhìn con mình, lưu luyến không nỡ rời đi xa. Lala kia ở lại trong tổ và nuôi những con chó con này. Với tư cách là mẹ ruột, Alan cố giữ mạng để có thể nuôi sống đàn con, đành phải tiếp tục canh gác bên ngoài chuồng. Rất lâu sau, Lala có lẽ đã đói rồi, đứng dậy và bước ra khỏi chuồng, đi đến chỗ bà chủ để tìm đồ ăn. Lúc này Alan vội vàng trở về chuồng, nằm xuống và cho con bú. Nó không có nhiều thời gian. Lala đang ăn thì cảm thấy ổ chó có gì đó bất thường, không thèm ăn cơm nữa, lập tức chạy về phía chuồng. Lúc này Alan vẫn đang đắm chìm trong vai trò của người mẹ. Lala vừa sủa ầm ĩ vừa lao vào trong chuồng. Nó dựa vào cơ bắp của mình, cắn chặt lấy Alan. Alan đã bị thua nhiều lần, chỉ có thể cuộn mình trong góc để mặc cho Lala bắt nạt, rồi tội nghiệp bỏ đi. Nó quay lại nhìn những đứa con, ánh mắt tràn đầy sự lưu luyến, nhưng không còn cách nào khác. Nó không phải không muốn phản kháng, nhưng sau nhiều lần đối đầu, nó phát hiện mình căn bản đánh không lại Lala. Alan chỉ có thể đi ra ngoài, nhường lại cái chuồng và ổ chó con cho Lala. Mẹ ruột lại chỉ có thể nhìn từ xa, vẻ mặt đau buồn, một giọt nước mắt rơi xuống từ khóe mắt nó. Alan cứ như vậy quanh quẩn quanh chuồng chó, để bảo vệ những đứa con bị cướp đi. Nước mắt lại rơi, nó chỉ muốn lấy lại những đứa con của mình. Bà cụ nhìn thấy Alan khóc cũng rất buồn. Bà hết lần này đến lần khác giúp Alan đuổi Lala đi, nhưng cũng chỉ khiến Alan bị cắn hết lần này đến lần khác. Chủ nhân nói, 3 con chó trên mặt đất, con gần nhất là A Cường. Alan là vợ cũ của nó, Lala là vợ hiện tại của nó. Quan hệ của chúng có chút phức tạp. Hiện tại Alan và A Cường vẫn rất yêu nhau. Lala nằm cách đó không xa. Cảnh này đối với nó mà nói vô cùng khó chịu, vô cùng ghen tuông. Có lẽ đó là lý do tại sao nó cướp con của Alan. Câu chuyện của chó mẹ khiến chủ nhân rất đau lòng. Những đứa con mình vất vả sinh ra, cứ như vậy bị cướp đi. Chính vì thế chủ nhân quyết định chuyển chúng tới nơi xa hơn, và chuyển toàn bộ chó con ra đó. 2 con chó nhìn đàn chó con đang gào khóc đòi ăn, đều canh giữ ở cửa. Chủ nhân đã chuyển những chú chó con đến một nơi khác, giúp Alan lấy lại đàn con từ chỗ Lala, đặt vào chuồng mới ở phía xa. 2 con chó tách ra, kéo xa khoảng cách. Chủ nhân tưởng như thế là ổn rồi, nhưng ông đã đánh giá thấp Lala. Ngay trong ngày Alan chuyển đến chuồng mới, Lala đã tìm tới tận cửa. Nó cứ đứng yên ngoài cửa. Alan run rẩy, nhưng nó vẫn dũng cảm bước ra ngoài. Chuồng là chuồng của tôi, con cũng là con của tôi, mời cô đi cho. Nhưng thứ bá là con chó như thế nào chứ? Nó không thèm để ý đến Alan, chạy thẳng đến chuồng chó. Alan sợ tới mức cụp đuôi vội vàng lui về chuồng. Lala thừa thắng xông vào chuồng, lại là một trận đòn dành cho Alan. Chủ nhân nghe thấy tiếng nên qua xem, vừa mắng vừa vào chuồng hòa giải. Lala bị bà đánh cho mấy cái, cúp đuôi chạy mất. Tuy nhiên, nó vẫn chưa từ bỏ sau khi bị đuổi ra khỏi chuồng. Nó ở không xa theo dõi hành động của chủ nhân. Khi chủ nhân vào nhà, nó lại quay lại, công từng đứa con một của Alan đi. Alan chỉ có thể ở một bên, bất lực nhìn con mình bị đưa đi. Alan không nỡ bỏ rơi con mình, chỉ có thể theo sát phía sau. Lala thấy Alan đi theo phía sau, suýt quay lại cắn tiếp. Chưa đầy nửa canh giờ, Lala cứ lần lượt công từng con một đi, chuyển toàn bộ chó con về chuồng chó ban đầu. Sau khi xong việc, bắt đầu nằm xuống cho chó con bú. Chủ nhân chỉ đành mời bác sĩ thú y chuyên nghiệp đến để giúp giải quyết vấn đề. Bác sĩ thú y đã kiểm tra 2 con chó. Mọi người đều tò mò, Lala không sinh con, tại sao lại có sữa? Bác sĩ thú y nói tình trạng này gọi là mang thai giả.
Mặc dù nó không sinh con, nhưng lại có tình thương của một người mẹ nên có sữa. Cho nên nó mới nảy sinh ý thức bảo vệ với đàn chó con. Bác sĩ thú y nói, Lala nuôi chó con là tình yêu xuất phát từ trái tim, chứ không hề có ý nghĩ gì khác, sẽ không làm hại chó con. Chỉ cần cách ly 2 con chó cái là sẽ giải quyết được vấn đề. Thế là chủ nhân đã rào lại khu vực xung quanh chuồng của Alan. Nhưng bác sĩ thú y nói như vậy là quá tàn nhẫn với Lala, bởi vì bây giờ nó cũng đã nảy sinh tình cảm với đàn chó con. Tốt nhất là chia đàn chó con ra. Sau khi Lala có được 5 con chó con, nó phát hiện ra số lượng không đúng. Nó không ngu ngốc đến mức đó, nhưng khi nó đi đến trước chuồng của Alan, phát hiện chuồng đã được chặn bằng một hàng rào rất cao. Alan đứng trước cửa chuồng chó thấy Lala không thể vào được. Rất yên tâm, Lala dừng lại ở cửa một lúc lâu, cuối cùng cũng chỉ đành quay về. Có lẽ mọi người cho rằng Lala là một con chó xấu xa, nhưng từ biểu hiện của Lala có thể thấy, nó thật sự cho rằng đám chó con này là con ruột của nó. Cái gọi là tam giác tình yêu và ghen tuông là không đúng. Nếu đó là vì ghen tuông, thì nó sẽ làm tổn thương đàn chó con. Có lẽ trong mắt nó, Alan mới là kẻ cướp con nó. Tôi nghĩ đó là tình yêu tuyệt vời nhất của một người mẹ. Câu chuyện về thú cưng hôm nay kết thúc ở đây. Mọi người hãy thả like giúp tôi nhé. Hẹn gặp lại vào tập sau.